Uầy, trời đất ơi. Anh em thấy gì không? Mình mới khen cái bụng mái bên kia nó to, giờ qua đây thấy quá trời cá con luôn anh em ơi. Quá đã luôn. Chút này chắc cũng phải cả 100 con ấy. Hi, xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Đạt Kirby của mình nha. Chiều ngày hôm nay thì mình qua chỗ khu nuôi cá của mẹ mình để quay cho anh em xem và tham quan. Chào mọi người. Hiện tại mẹ mình đang đi cho cá con ăn. Nên Artemia mình mới thu hoạch luôn á anh em. Bây giờ mình cho nó ăn lại buổi chiều nè. Buổi sáng cho ăn rồi giờ chiều, giờ tí nữa mình có công việc bận xí, mình cho ăn hơi sớm một chút. Cho nó ăn Artemia đây. Rồi đây là mấy dòng cá con á anh em. Cá con này mình cũng nó nhỏ quá mình chưa có nhớ tên. Ở đây có mã số. Số 3. Số 3 này chắc là dòng Snatching Blue Tail á. Là lớn lên nó như thế này nè anh em. Để tí nữa mình quay cho anh em xem lại nha. Thế bây giờ mình đi quay cho anh em xem là cách mẹ mình cho cá con ăn. Này hiện tại là đang ở mùa đông ấy, thời tiết nó khá là lạnh luôn, nên là anh em thấy mấy cái hồ cá của mẹ mình nuôi á, nước nó hơi vàng là do bỏ lá bàng trong đó anh em à. Cá nào mà nó hơi lớn hơn thì mình cho nó ăn ít thôi, để tí nữa mình dặm thêm miếng cám. Còn cái này thì để cho các con ăn thôi. Hiện tại là Artemia ở ngoài khu vực nuôi cá của mẹ mình đấy là chỉ dành cho mấy em cá con, cá bột. Những em cá mà size lớn như thế này rồi anh em thấy nè, mấy em cá này là không có ăn trùng, và anh em thấy cái phôm cá vẫn rất là đẹp nha. Mẹ mình chăm rất là kỹ luôn, anh em thấy không lọc không oxy, nhưng mà nước trong vắt luôn, phôm cá thì đẹp. Và chỉ có Artemia với lại cám Thái thôi. Tí nó ăn thêm tiếng cám Thái. Giờ cho nó ăn xương về cái này, còn chỉ cá con này mình cho ăn hơi nhiều chút thì cho ăn Artemia nhiều hơn. Này cá này nè. Này full red blue ear nè, đẹp quá. Bữa mình quay anh em xem còn nhỏ ấy, mà nay size lớn rồi. Đây là coi sọt. Này là Dumbo red tail lưng vàng nè. Coi sọt. Coi sọt cũng giống mới lắm á. Rồi màu nó đẹp mà thân nó ngắn hơn. Rồi mình cho ăn cũng gần xong rồi. Mọi người ở đây nói chuyện với Đợt nha, coi xem cá với Đợt. Giờ mình cũng cho ăn gần xong rồi, mình phải đi công việc trước nha. Thì chào tạm biệt mọi người, xin chúc mọi người nhiều sức khỏe. Mẹ mình đã đi công việc rồi, và bây giờ thì mình đi quay cá ở khu của mẹ mình cho anh em xem tiếp nha.
Bây giờ mình cho tụi nó ăn cám luôn để tụi nó xúm lại mình quay video cho dễ. Hôm bữa mình để ra đây để lỡ ra đây mấy con rồng tím anh em, nó đẻ luôn nè. Này nó lên màu nó lớn luôn rồi. Tính ra cái thùng này nuôi cá cũng rất là đã nha anh em. Anh em thấy nè, phân cặn là nó sẽ đọng ở dưới mấy cái rãnh hết. Khi mà hút cặn mình đưa cái ống đi theo mấy cái rãnh này anh em thì nó sạch trơn luôn, rất là đã. Bên đây là dòng cá Dumbo Redtail. Dumbo Redtail này mình cũng lựa mình gửi bớt rồi ấy, nên anh em thấy nó khá là thưa. Đây anh em có nhớ hôm bữa mà nước lụt không? Bữa nước lụt là ráng mình gom cá lên á để cho nó không có bị đổ ra ngoài á, thì cũng có một số dòng nó bị lẫn lộn với nhau á anh em. Đây, mình cũng phải tốn khá là nhiều thời gian để mà mình tách tụi cá ra lại cho nó đúng theo dòng nha. Chứ mình để nó ở trong đó mà lâu á thì nó sẽ lai lẫn lộn dòng này với dòng khác ra, thì nó sẽ đẻ sau này nó đẻ cá con ra không có giống như cá ba mẹ. Đây là mấy con cá rất lay nè, bên đây nó hơi nhỏ. Này là Blue Tacson. Đây là Red Antler, mình gửi đi cho khách hết rồi nên là ở đây nó còn 2 con à. Đây là Dumbo màu sắc đẹp lắm nha. Cá này mẹ mình nuôi đấy. Bên đây cũng Dumbo màu sắc này, nhưng mà nó hơi ít. Rồi chỗ này là có Red Lake nè anh em. Đấy, anh em ngắm cá thư giãn không? Mấy cái thùng màu đen này á mình sẽ hơi khó nhìn thấy cá một chút xíu, nhưng mà nuôi nền đen này thì đúng hơn, là chúng ta mới thấy được hết cái vẻ đẹp của con cá. Và nền đen thì cái màu thân của con cá, những cá thịt đen này nè, nó sẽ đậm màu hơn. Chứ nếu mình để qua nền trắng là màu đỏ nó cũng bị ảnh hưởng, nó tụt màu lại. Đây là coi sọt. Ui, ở đây có một em cái mái mà chắc là mái tạc dân nè. Đó, anh em thấy là cái bữa lục đến giờ nó vẫn còn dư âm luôn á anh em. Để mình đi kiếm cây vật, mình cho nó ra ngoài hồ thủy sinh luôn nha. Đây, để mình lấy cái hũ luôn. Đó, anh em thấy chuyên nghiệp không? Rồi, múc miếng nước luôn. Đây mình cứ đi rồi mình thấy những cái dòng cá mà nó khác dòng mà nó ở chung một bầy, chung một hồ ấy, thì mình sẽ nó nhảy qua đây này mà, thì mình sẽ vớt ra ngoài hồ thủy sinh. Rồi để đây chút xíu nữa mang ra hồ thủy sinh thả nha. Đó, mấy em cá coi sọt này nó ăn rất là dữ luôn, cho vô cái là nó ăn hết trơn. Mà hiện tại đang ở mùa đông ấy, khá lạnh luôn. Mình chỉ cho cá nó ăn vừa đủ no thôi, chứ mình không có dám cho ăn nhiều nha anh em. Nhiều thì nó rất là dễ bị bệnh. Ồ, ở bên đây cũng có cá nè, quá trời cá con luôn. Nhưng mà cá con nhỏ xíu á, nhỏ như thế này thì mình cũng không có dám cho nó ăn nhiều nữa nha. Rồi, phải hột cám nó ăn cho vui thôi. Ồ, anh em thấy cái lá bài nào nó to bằng nửa cái thùng luôn á nè. Chiều to nó rất là ghê luôn ấy. Đây chỉ là mấy cái bầy cá mà tơ như thế này thì mình sẽ cho nó ăn thêm. Chứ cá con lúc nãy là mẹ mình cho ăn rồi. Anh em thấy dòng cá này nó màu xanh mà nó xăm ở trên cái mình đúng không? Nó xăm trên mình cái trống không? Nhưng này là Blue Galaxy nha. Cái mẻ hoa văn của nó to hơn. Nó to hơn. Có rất là nhiều anh em nhầm lẫn với Snake King. Snake King Blue Tail thì tí nữa mình qua bên kia mình quay cho anh em xem nha. Trời ơi, cá nó sung ơi là sung luôn á anh em. Anh em thấy dễ sợ không? Đây, dòng cá này rất là đẹp. Và ở ngoài khu nuôi cá bể màu của mẹ mình là những dòng cá bể màu phân khúc học sinh dành cho những anh em mới chơi, nên là nó mềm lắm nha. Rồi, anh em mà có quan tâm đến những dòng cá, đến cái list cá ở trại của mình thì inbox cho mình, chứ mình không có báo ở trên video được nha. Và cũng như là không có công khai được nữa. Để mình đi tìm mình cho. Đây là Dumbo Redtail nè. Sợ nó đổ cái hũ cám ghê luôn á anh em. Nhưng mà đổ xuống hồ một cái là coi như xong luôn. Đây chỗ này nè anh em, chỗ này đông vui nè.
nó thấy mình tới là nó nhoi nhồi hết trơn đó này. Bộ này là dòng cá Dumbo Red Tail Big Air. Cái bộ đó là nó đi theo mình từ lúc mà mới mở trại đến giờ luôn á này, lúc chưa mở trại luôn chứ. Lúc đó là mình còn nuôi ở trên cái chuồng bò cũ này nè, trên mấy cái khay đen đó là mình nuôi trên đó, anh em nhớ không? Rồi để qua bên đây thì mình cho tụi bạn ăn thêm nha. Để mình lấy cái vợt mình cho anh em xem giữa hoa văn. Ô, mình quay sơ thôi chứ cũng không có dám vớt con cá hở lên nhiều nha anh em. Hiện tại thì kênh nó đang khá là nhạy cảm. Nếu mà làm nó bị vấn đề gì nữa thì ui xíu nữa đổ cám rồi. Nó vấn đề gì nữa là kênh này ra đảo ở luôn anh em ơi. Đấy, anh em thấy cái hoa văn của dòng Snapkin không? Cá trống sẽ như thế này nha. Đó, mình để sơ sơ vậy thôi cho anh em ngắm nè. Đấy, anh em ngắm không? Hoa văn nó rất là nhuyễn luôn. Nó từ đầu cho đến phần cuốn đuôi luôn nha. Còn cái con mà Blue Galaxy đây, anh em nhìn từ trên xuống dưới thấy cái hoa văn của nó mảng rất là to. Để mình kiếm em trống lớn nhất để cho anh em xem. Đó, cái hoa văn này thì nó không giống với Snapkin Blue Tail nha. Hoa văn của nó là nó thành từng mảng giống như nó khảm vậy anh em, nó lên lớp khảm vậy, rất là đẹp. Nhìn dòng cá này nó ngầu cực kỳ luôn á anh em. Cả hai dòng Snapkin Blue Tail và Blue Galaxy này rất là ngầu, rất là đẹp. Còn bên đây là Dumbo Mosa. Trời ơi, anh em thấy mẹ mình nuôi tép luôn trong đây nè. Không bị nước lụt đấy. Cái rồi cá tép mà kiểu tụi nó sống chung nhau luôn. Để mình quay gần hơn anh em xem ngắm nè. Đó, anh em thấy không? Đây là cái thú vui của những người mà thích tép, thích nuôi tép. Mình để trên bàn làm việc ấy. Rồi tép nó cứ ăn, nó ăn rau, ăn lá dâu nè, ăn rau, ăn rong rêu các thứ nó gấp gấp. Ở những cái chân phía trước, phần trước đấy anh em thấy nó có những cái đồ để mà mình kẹp kẹp giống như càng cua vậy. Cái chân mình nó có càng đó, nó cứ gấp thức ăn liên tục nó bỏ vào miệng nó ăn. Và con tép này ở trong đây nó sống trong đây cũng khá là lâu luôn rồi. Với lại trong đây nó không có đối thủ cạnh tranh, chỉ có mình nó, một mình một cõi nha. Đấy, nên là anh em thấy size nó rất là to. Anh em nuôi tép mà tách riêng ra hồ vài con tép ấy, nó lớn cực kỳ nhanh luôn. Rồi để qua bên đây mình quay cho anh em xem nè. Vẫn là dòng Blue Galaxy. Ồ, nhìn mấy cái rong này của mẹ mình nó đẹp ghê ta. Chắc để trong trại mình xem có cần mình ra đây mình lấy trộm ha. Ôi, những cái hồ cá ở ngoài đây á, thì mẹ mình chăm rất là kỹ và chăm rất là đều đặn luôn. Anh em thấy là mực nước nó đều đều nhau kiểu vậy. Tôm xốp thì mình nuôi lâu ngày á, sẽ có những cái nó rỉ. Để lâu mà chưa hút cạn là nó sẽ có cái nó cạn nước nhiều, có cái cao anh em. Ở đây mẹ mình chăm rất là đều nha. Này, toàn bộ thùng cũ hết, chứng tỏ là mẹ mình rất là siêng năng trong việc nuôi cá vảy màu. Còn mình thì hơi bị lười biếng một chút, do mình phải làm video nè, rồi mình đóng hàng. Đây trong kia thì chỉ có là trông chờ vô bạn nhân viên thôi. Mà nhân viên hôm bữa thì ở trong trại mình anh em thấy nó hơi dơ đó, do nó bận thi anh em. Nên nhân viên của mình là mấy đứa học sinh nó làm part time á, một ngày nó làm cho mình vài tiếng vậy đó. Ở đây là sông cá Blue Tạc Dân. Hôm bữa là nó đông lắm anh em, xong cái rồi nói mẹ mình tách bớt ra đi, chứ đông quá nó dễ bệnh với cá nó suy á. Có nuôi lớn lớn thì cũng không có gửi cho anh em được, tại vì cái body nó không có đạt, nên là coi sọt. Rồi để qua bên kia mình quay cho anh em xem lại nha. Bên kia là dòng cá Red Angler rất là đẹp đấy. Mình thấy á, cá bể màu rừng lúc trước mình nghĩ là nó chỉ có vài dòng nha, mà khi mình tìm hiểu mình thấy nó quá trời dòng luôn á anh em. Red Angler nè, Blue Angler nè, rồi những cái dòng mà nó có hoa văn chấm bi trên thân, hay là Snapkin trên thân của con Red, của con Angler này, cá bể màu rừng này, nó cũng rất là đẹp. Để từ từ mình đi tìm cái rồi mình sưu tầm thêm về á, rồi mình quay cho anh em xem. Đây là bộ Dumbo Red Tail lưng vàng. Thì khi mấy em cá này nó
càng ngày càng lớn tháng thì cái lớp platinum ở trên thân của cá trống nó sẽ ngã qua màu vàng, có những con là nó phun vàng luôn nha. Và đặc biệt một cái là cái bộ Dumbo Red Tail này á, đuôi của cá trống và cá mái nó đỏ chót đó nè, này là đỏ tự nhiên luôn á nè. Bên đây cũng vậy nè, nhìn tơ là anh em sẽ thấy cái đuôi nó rất là đỏ. Nhưng cái này nó chưa có lên này, chưa lên tay bơi mà anh em thấy cái đuôi nó đỏ chót luôn. Mấy em cá bảy màu này thì chúng ta cứ nuôi nó thưa thôi. Lốt cá con thì size như thế này chúng ta có thể nuôi nó dày một chút xíu. Khi mà lớn lên mình lựa những em cá không đạt, mình thả ra thủy sinh nè, rồi mình tách bớt ra. Thì trong hồ của mình nó tầm khoảng 20 đến 30 con thôi. Anh em thấy nó lớn rất là nhanh và nó lên rất đẹp. Ở đây là dòng cá full red blue ear nha. Đấy, lúc trước thì mẹ mình nuôi cá những cái thùng xốp này ở ngoài trời anh em, ngoài trời ở dưới cái lưới làng đó. Hiện tại đang là những cái mương cá thì nuôi dưới đó. Đến lúc mưa anh em, kêu mưa nó tràn nó đầy mấy hồ này nè, mà cá nó thấy mưa nó ướt nước nữa. Nó cứ nhảy loại này qua loại kia, nó nhảy qua nhảy lại anh em, cái đi ra vớt rất là cực. Thế thì sau thời gian cái mình làm, mình chỉ kiếm tiền nữa cái mình làm luôn cái máy ngoài đây. Mình làm máy ở chỗ thời điểm hiện tại nè, hiện tại đây kia cho mẹ mình nuôi cá chỗ này luôn, rất là khỏe. Nuôi dưới mái tôn thì nó khỏe lắm anh em ơi, chứ ba cá bảy màu này mình nuôi ngoài trời á, mình đi cho ăn nắng mưa mình ngồi ngoài đó mình làm, nó là tới mùa hè là nhìn người đang thui luôn á anh em. Ở đây là một bầy cá lưu tật xanh sẽ lớn hơn. Trong này có đầu xanh nè. Đấy, anh em thấy chiêu không? Rồi qua bên đây quay cho anh em xem một bầy Snapkin và Bluetail. Bầy này thì nó hơi đông một tí nha. Mình thấy nó nhoi cực kỳ luôn á anh em. Mấy dòng cá mới này thì mẹ mình cũng mới nuôi thôi. Lúc trước mình nhân giống vào trong trại của mình á, chịu cho nó ra có số lượng tí, bắt đầu là mình mang cái giống nó ra ngoài trại của mẹ mình để nhân giống thêm, để cập nhật thêm. Chứ để ở ngoài đây thì lúc trước là mẹ mình nuôi tầm khoảng 6-7 dòng, mà quá trời hồ mà nuôi 6-7 dòng mình thấy nó cũng dư ra nhiều cá quá rồi, thôi mình bổ sung thêm những dòng mới vào đây. Đây full red blue ear anh em, đẹp ngất ngây luôn anh em ơi. Dòng này hồi mới ra cũng mắc lắm á. Cái dòng này anh em có thể là nuôi top view, là có nghĩa như là chúng ta đang nhìn ở trên nhìn xuống nè, hoặc là nuôi side view là mình nuôi trên hồ kính mình nhìn ngang. Wow, cá con của Dumbo Red Tail Big Air đây, có số 1. Tại vì mẹ mình cũng lớn tuổi rồi, mẹ mình gần 70 tuổi rồi anh em à. Tại 68 số 9 rồi, nên nó là mẹ mình sẽ không có nhớ hết tên được. Và cho dù mẹ mình có nhớ hết tên đi chăng nữa thì anh em cũng nhìn mẹ mình sẽ không phát âm đúng và không ghi tên đúng đâu nha. Đây, coi sọt là mẹ mình viết như thế này để cho mẹ mình biết thôi, biết dòng cá đó, biết cái tên đó thôi, chứ còn cái tên thì cũng không có đúng lắm. Đây, nên nó là mình lúc trước thì 5-6 dòng thì mẹ mình sẽ nhớ, mẹ mình sẽ ghi tên kiểu như vậy. Nhưng mà bây giờ nó lên tới mười mấy dòng rồi. Mà riêng ở chỗ mẹ mình thôi đây, mười mấy dòng thì mẹ mình không nhớ hết nổi đâu. Đây lưu tặc dân thì mẹ mình ghi như thế này, tê dân. Mẹ mình cái gì là để cho nó đó phân biệt được thôi. Chứ còn đúng sai tên đó thì đúng tên hay là sai tên thì nó nằm ở việc mình chia sẻ với anh em, việc mình đọc với anh em ha. Này, mẹ mình rất là thích nuôi cá, rất thích làm farm, nuôi cá, trồng trọt, rau, rất thích. Rồi, để mình vô trong đây mình quay cho anh em xem nha. Ở bên kia là mấy em sóc bay của mình. Ban ngày thì nó ngủ rồi, ban đêm thì nó sẽ ra ngoài, nhưng mà sóc bay thì mình cũng hạn chế quay luôn nha. Sóc bay thì quay bình thường nếu mà nó ở một kênh khác, còn ở kênh cá này mình sẽ nó ảnh hưởng kênh cá của mình đấy.
Này coi sò này lúc nãy nó cũng mẹ mình cũng cho ăn rồi. Với việc nó thưa thì có nghĩa là nó sẽ ăn nhiều rồi ấy. Nhiều mình cho nó ăn nữa thì nhiều quá nó dễ bệnh lắm. Mình kiếm bầy nào mà cá nó hơi đông một tí thì mình sẽ bổ sung thêm cho nó ăn. Này Dumbo Red Tail lưng vầy. Để lên trên kia mình quay cho anh em xem nha. Trên khu vực này. Ô mẹ mình làm gì mà gỡ hết mấy kia lồng đẻ lên trên này vậy ta. Cá thì nó vẫn đẻ trong đây nè anh em. Nhưng mà có cái là mấy con rắn mối với lại mấy bạn tí á, hay lên đây để bắt rong nè, bắt cá với lại lôi rong lên trên để nó ăn ấy. Nên là mẹ mình đẩy lấy lồng đẻ đậy lên như thế này. Wow, ở đây có bầy Dumbo màu sắc khá đông luôn nè. Đây mà sao nó nhát nó trốn đâu rồi. Để tí nó lên lại nha. Đây cũng là Dumbo màu sắc luôn. Cái dòng cá Dumbo màu sắc này cái vai đuôi nó rất là to nha anh em. Vì lúc trước nó là BD Hóc Môn ấy, em trống này đã quá. Coi giọt này thì anh em thả đông tí nè, thả những cái hồ lớn ấy, mình thả thủy sinh rất là đẹp nha. Đây là Dumbo Red Tail Big Air, dưa nè đen nó giống như tàng hình vậy anh em thấy được cái màu đỏ của nó thôi. Tay bơi nó đậm màu luôn rồi. HB Blue nè, cho anh em hơi khó nhìn đó. Để mình qua bên kia mình quay cho anh em xem. Bên đó rất là ok đấy, bên đó nhiều cá hơn. Cho nên là mấy hồ cá giống của mẹ mình nè. Dumbo Red Tail mình quay mà nó chói quá, không biết là anh em nhìn có rõ không nữa ta. Rồi cá giống này chắc mình cho ăn sơ thôi, ăn vài hột cám cho vui, chứ để tí nữa mẹ mình cho ăn nha. Cho nên ít cá quá, mà cho ăn nhiều thì đâm ra nó lại ăn nhiều cái nó bệnh. Đây là HBY. Wow, HBY thả qua đây cái màu nó đẹp ghê anh em ơi. Cái màu đen nó đậm ấy, cái màu trắng của nó mình nhìn nó cũng rõ hơn nữa. Cho nên là Red Antler nè. Em cá nó bầu to nè. Đây nữa. Mẹ mình nuôi cá tốt thiệt ấy. Red Antler nè. Lúc trước thì mẹ mình nhốt cá trong lồng, nhưng mà sau khi nhốt trong lồng thì cho tụi nó ăn rồi nó ăn cũng không có hết được nữa. Đấy rồi sợ nó hư nước ấy. Thế rồi cho nó ra ngoài luôn, nó đẻ thì các con nó bơi vô. Ui em cá này bụng to ghê anh em ơi. Đấy anh em thấy nè, mẹ mình nuôi cá chỉ ăn cám với ăn tơ thôi. Mấy em cá này bụng to dã man luôn. Body cực kỳ đẹp luôn á anh em. Đây dòng này là Snacking Blue Tail. Bên đây là cá giống, cá lớn hơn ấy. Dưới đây là HBY. HBY này thì nó cũng chưa có nhiều nha. Có rất là nhiều anh em thích cái dòng HBY này của mình đó. Để lên cá đó mình chia. Này cũng rẻ anh em. HBY đó. Trời ơi anh em ơi, cái quá gì đang xảy ra vậy. Mình đang quay á, thì mình động vào cái mic đó, xong cái mic nó rớt xuống. Nó lôi cái máy quay xuống, cái mình lôi mình chụp, cái mình làm rớt hũ cám, mà hũ cám may quá nó rớt vào đây nó nổi bồng bềnh luôn nè anh em. Hèn ghê, cho nên mình đổ ra đây một cái là coi như xong luôn rồi. Hơi bị tốn tiền cám thái mà cá nó cũng dễ hẹo lắm. Đây mấy em cá Dumbo màu sắc này lên rồi nha. Đấy. Anh em muốn xem ở trong đây là dòng cá gì không? Đây là mấy em cá múng của mẹ mình nè. Trời ơi mấy em cá này nó to dã man luôn á anh em. Đây cá múng giống của mẹ mình đấy. Rồi để cho nó tụi nó đẻ nha. Mình sửa cái lồng cho nó căng lên tí chứ không nó nhảy ra. Rồi ok. Thôi cứ để cho tụi nó yên tĩnh nó đẻ nha. Rồi qua bên đây mình quay cho anh em xem này. Hôm bữa là anh em xem ở đây có một bầy cá mắt đỏ ấy. Đó là một bầy coi. Mà cá này nó cũng chưa có nhiều cá giống ấy này. Hôm bữa cái bầy này đông lắm. Xong cái mẹ mình nói tuyển ít cá giống cho mẹ mình đi, cái mình lựa mấy em cá ok mình tiện giống rồi. Đây Snacking Blue Tail nè, đông quá trời đông luôn. Tức là cái dòng Snacking Blue Tail này lúc trước mình tưởng nó tuyệt chủng rồi anh em. Cái sau đó mình chuyển ra ngoài khu nuôi cá của mẹ mình. Cái này nó ra quá trời luôn.
Đúng là mẹ mình nuôi mát tay thiệt. Ui, cá muống đẻ ra nè anh em nè. Quá trời cá con luôn. Mấy em cá muống này thì mới đẻ ra là người nó cũng đã có màu rồi nha, nhưng mà nó không có đậm thôi. Có những con nó màu hồng, có con màu cam. Đây là cá muống giống. Anh em thấy đã chưa? Cái lưới này bữa mình lót trong cái chuồng sóc á, mình lấy ra cái mẹ mình đậy luôn. Bên đây này cá muống này nè, mình nói chia sẻ thật với anh em thấy không, cái màu nó đỏ rất là đậm, chẳng thua gì Hiếu Kiếm cả. Nhưng mình nó là một cái con mắt đen, cá mắt đen mà anh em thấy màu đậm đẹp không? Này thì giá trị của nó cũng không có bằng Hiếu Kiếm, cũng không khó nuôi bằng Hiếu Kiếm nữa, nó khỏe hơn Hiếu Kiếm luôn anh em. Này giá cũng rất là mềm nha. Anh em cần cái thì cứ inbox cho mình. Này cá muống con mới đẻ ra nè, đẹp quá, nhiều lắm đó nha anh em. Rồi, ở trong đây là vẫn là Snapkin Blue Tail luôn. Wow, anh em thấy đã không? Đây là cái bộ cá HB Blue của mình, mà rất thích bộ này luôn vì nó không nhiễm màu, quá đã. Bộ này đẻ ra thì cứ lên màu xanh hết như thế này luôn. Bộ này anh em nuôi cái nền nó đừng phải là nền trắng là được nha. Ở đây cái hồ này nó lên rêu rồi, nên là anh em thấy cái màu thân của cá nó cũng khá là đậm. Rồi bên đây là cá muống nè. Cái hồ này sao mẹ mình không bỏ rong vô cho nó ta? Bỏ rong vô nhìn nó sẽ đỡ hoảng hơn. Nó thấy cám nó lên nó ăn nè anh em ơi. Đây, anh em thấy vui không? Em cá muống này rất là đẹp. Ở đây vẫn là dòng cá Snapkin Blue Tail. Hồ này hôm bữa mình thấy nó có dấu hiệu á, mình đi lựa cá cho khách mình thấy hồ này có dấu hiệu thì mình không vớt. Hôm nay dưỡng nó khỏe lại nè anh em, khá là ok luôn. Nhưng mà những cái bầy cá mà mình đang giữ như thế này mình sẽ cho nó ăn ít hơn một chút xíu nha, lỡ tay cho nó ăn hơi nhiều rồi. Rồi ở bên đây là bầy cá HB Blue của mình anh em, cá rất là sung luôn nha. Tới nó bu vô nó đòi ăn. Đấy, bọn này chỉ có cho ăn thì nó mới kiểu bình tĩnh lại thôi, chứ không là nó sẽ rất là năng động, nó bơi liên tục. Tính ra mấy con cá này cũng khôn ha anh em, nó thấy mình lại gần cái lốc đầu nó sớm lại nó đòi ăn. Trong đây cũng là HB Blue luôn. Mà đây các con này mình cũng không cho ăn nữa nha. Rồi còn ở trên đây là mấy hồ cá giống của mẹ mình này, để mình quay cho anh em xem nha. Đây, mình để hũ cá ở đây đi, để mình vào đây mình quay cho anh em xem thôi, chứ cho nó ăn nhiều quá rồi nó có vấn đề nữa. Trên đây là dòng cá Lưu Tặc Sơn. Mình xem, có cái con nè, có con nó bơi ngược vào trong lòng, anh em thấy nó rất là khôn, rất là thông minh luôn nha. Đây. Hôm nay thì như hết cá giống rồi. Ở đây chỉ còn có một cặp cá giống chắc để mình tiện thêm lên. Tại hôm bữa mình thấy ở dưới kia nó nhiều Blue Tặc Sơn quá, mình cũng ngại tụi cá giống lên đó nè, nó đẻ nhiều quá rồi lại không có chỗ để nữa. Dưới đây là dòng cá Dumbo Red Tail lưng vàng, sao thấy còn con mái này. Cá nó trốn trong góc kìa nè, sao mẹ mình lấy. Cá đực đây nè, nó thấy mình tới nó hoảng, nó núp vào trong một góc này anh em ơi. Wow, ok đấy. Rồi bên đây là dòng cá coi sò. Coi sò. Cái đây cũng là dòng cá Dumbo Red Tail lưng vàng, mà có cái chân này nó hơi chặt quá, hơi khó quay á, góc nó hẹp anh em thông cảm nha. Bọn này tay bơi Big E rất là to, rất là đẹp nha. Đấy, cho anh em chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp của bọn cá này. Đã quá, cá học sinh thôi mà nó đẹp ngất ngay luôn anh em. Em cá này ngày xưa mắc thôi rồi luôn. Ok, để cho tụi nó tình cảm ở đó đi. Mình qua bên đây. Đây, bộ lưng vàng này thì cái size nó lớn chút nó mới ngã qua màu vàng nhiều nha. Còn size tơ thì anh em thấy nó như thế này thôi. Rồi, ở trên đây là một con rắn lửa nè anh em. Rắn lửa hay còn gọi là Red Lay. Đẹp quá. Cái cá này nó
Hôm bữa mà mình thả cái giống ra đây đến bây giờ nó vẫn còn luôn nè. Cá mái nè, bụng rất là to. Ui, trời đất ơi. Anh em thấy gì không? Mình mới khen cái bụng mái bên kia nó to, giờ qua đây thấy quá trời cá con luôn anh em ơi. Quá đã luôn. Chút này chắc cũng phải cả 100 con ấy. Không biết là bao nhiêu mái đẻ nha. Ồ, vậy khả năng là con mái kia nó đang đẻ lời giỏ nè. Cá con nó đang nổi trên mặt nước, nó chưa có bơi nhiều anh em thấy á. Các con mà nó mới đẻ ra thì nó chưa có linh hoạt liền nha. Nó vẫn còn đi nấp, vẫn còn hơi khờ khạo một chút xíu, hơi chậm nha, dễ thương quá. Đây mình để mình về lại góc rộng cho anh em xem. Thì phun luôn trong cái lồng đẻ luôn. Trong lồng đẻ thì mình cứ bỏ rong vào, hoặc là anh em không bỏ rong vào, các con nó cũng sẽ tự bơi ngược vào nha. Nó sẽ tìm kiếm một cái chỗ nó an toàn để mà nó vô trong đây nó trốn nha. Em cá mẹ nó đang dí nè anh em. Thôi để mình kiếm cái gì mình nhốt cá mẹ lại chỗ đi. Mình vô mình lấy cái hũ của mình đây, mình nhốt cá mẹ lại cho nó an toàn. Chứ có mấy con mà nó xảy ra nó ăn lại thì cũng rất là tiếc. Đây em ơi, mà trên cái hồ này nó vẫn còn cái con Planaria nè. Hôm bữa mình chưa có lên tới trên đây để mình trị. Đó, mấy con này mình gác nó thiệt ấy. Đây là cái lý do mà tại sao á trại mình không có cho cá trùng chỉ nữa nha. Quá nhiều dư âm luôn. Mình chưa xử lý xong cái tụi Planaria này. Cái con này thì chủ yếu là nó có sẵn anh em, kiểu như mình chưa có giải quyết nó sạch đấy. Thì bây giờ nó còn vài con nó cũng sẽ sinh ra như lại như vậy. Wow, cả con quá đã luôn anh em ơi. Mẹ mình nuôi mát tay thiệt. Đây anh em thấy cá trống nó khá là lớn tháng rồi. Ôi trời ơi, sao mẹ mình nuôi mấy con cá con nào con nấy cái bụng nó to khủng bố vậy ta. Anh em nhìn ha, cá mái Dumbo Retter lân vàng nè anh em, trời ơi quá kinh khủng luôn á. Đây mẹ mình nuôi có khác gì mấy người nuôi chuyên nghiệp đâu anh em. Nói ra mẹ mình nuôi cũng chuyên nghiệp rồi đó. Ôi bụng to vãi chưởng luôn. Đây là dòng cá Blue Galaxy nè, bụng cũng rất là to nè anh em, sắp đẻ hết trơn rồi. Ôi trong đây cũng có cá con nè, dễ thương quá ha. Cái con nó cứ bơi trong hồ đây. Để mình lên đây mình xem nè. Ồ, trên đây là một bầy cá Blue Galaxy, đã quá anh em ơi. Hôm nay chắc mình đi sưu tầm thêm cá nó về để cho mẹ mình nuôi. Nhiều dòng lắm, trên thị trường bây giờ nhiều dòng lắm mà mình sợ là mình lấy nhiều quá về mình nuôi mình kham không nổi đâu. Cho nên là mà cái tính mình nó khó buông lắm anh em. Kiểu như những cái dòng cá mình đã nuôi rồi mình thấy thích nó, cho dù có xe được nhiều hay là xe ít đi chẳng hạn như vậy thì mình không có bỏ hẳn luôn. Còn những trại mà kiểu có những ngoài kia có những trại người ta nuôi á, thì người ta sẽ xoay vòng. Ví dụ như hôm nay thì nuôi Dumbo Retter nhiều, xong qua ngày mai nuôi bỏ Dumbo Retter nuôi Blue Tarsan nhiều chẳng hạn như vậy. Người ta cứ nuôi xoay vòng như vậy á, mà mình thì mình bỏ vậy mình sợ nó tuyệt chủng luôn, nên là mình cứ vẫn duy trì thôi. Nhưng hôm nào mà xe được nhiều xe ít thì mình sẽ chủ yếu là mình cân nhắc cái giống ở trên đây, rồi ở dưới đây thì mình sẽ rút gọn tụi nó lại. Đấy, dùng nào mà xe được ít thì mình sẽ rút gọn tụi nó lại để vài hồ thôi. Rồi, và video đến đây nó cũng khá là dài anh em. Nhưng mà mình còn một cái điều đặc biệt nữa, không phải là bất ngờ nhưng đặc biệt nữa, để mình cho anh em xem nha. Để ra mấy cái mương tép của mẹ mình luôn đi. Còn mương cá thủy sinh này thì video sau mình sẽ cập nhật lại cho anh em xem. Đây là quá trời xanh tốt rồi, cá hơi bị nhiều luôn. Đây chính là mương tép vàng. Mà mấy tép vàng này nó trốn đâu ta? Hôm mình nước lục nó cao lên tới đây luôn anh em, cao hơn cái mương này tầm khoảng 4 đến 50 cm ấy. Ủa mấy tép đâu hết trơn rồi ta? À thấy rồi anh em, tép vàng này thì lúa nó vẫn còn hơi cao một tí. Bây giờ do mấy tép vàng này không phải đẻ ra nó lên màu vàng hết đâu anh em à. Đây, đẻ ra không lên màu, giống như kiểu cá beta bị selo vậy đó. Đây nè, nó đang bám ở trên cái thành mương.
để mình tìm kiếm sơ dưới đây coi. Rồi anh em, con tép này nó gần như là trong suốt luôn á. Ngay chỗ đấy, ngay trong ngón tay mình chỉ có những con nó màu nó lên không đạt. Rồi đây chẳng hạn như hai con này. Ôi, có con ấu trùng chuồn mình mới thấy nè anh em. Đây nè. Con này mà nhảy vô hồ cá một cái là coi như là đi luôn cái hồ cá luôn á anh em ơi. Không giỡn đâu, để mình bắt nó ra. Ôi, nó bơi lại ngay chỗ con tép vàng to đùng luôn nè. Tép vàng to đùng luôn nè anh em. Tép vàng ngay cái tay mình luôn nè. Ê, nó bơi lên rồi. Nó chịu bơi lên rồi, nhưng mà để mình tấm cái con. Ôi, cái con kia nó chạy đâu ta? Rồi được rồi, tí nữa mình sẽ quay lại mình tìm nó. Chứ để nó ở đây là toan luôn mấy cái hồ tép của mình luôn á, nó vô nó còn bắt tép con nó ăn anh em. Tép vàng đẹp không? Anh em thấy có mê không? Tép vàng thì nó cũng có nhiều loại nha anh em, nhưng mà cái loại mình đang nuôi ở đây mình chọn cái loại nuôi nó phun màu vàng trên người cũng như trên thân trên lưng của nó. Cũng có những cái bộ tép vàng thì nó chỉ có một cái sọc vàng trên lưng thôi, còn lại xung quanh màu nó nhạt. Thì lúc trước mình nuôi cái bộ đó, sau kia mình bỏ mình không nuôi nữa, giờ mình nuôi qua bộ này nha, đẹp lắm. Rồi để qua bên đây mình quay cho anh em xem nè. Ôi, để mình lấy thêm cám đi và cho tụi cá muống này ăn. Đây là những cái hồ cá muống giống của mẹ mình. Thì tại sao anh em thấy nó dày nó đông như vậy không? Đó là do mẹ mình nuôi cá giống thì sẽ nuôi nó tập trung ở một cái hồ lớn như thế này. Đến khi mà những con cá mái nó bắt đầu có bụng bầu to rồi thì mẹ mình sẽ là chuyển lên trên thùng xốp và cho nó vô lồng đẻ để mà giữ số lượng. Đây là cái cách nuôi của mẹ mình nha anh em. Lúc trước thì mình làm luôn một cái lồng đẻ vô trong đây á, rồi mình cho cá nó đẻ trong đây luôn. Nhưng mà mẹ mình không chịu, mình nói là có mấy con cá con nó chưa kịp bơi ra ngoài thì bị cá muống mẹ nó ăn lại rồi. Cho con cá mà chạy đi đâu vậy? Rồi chỉ cần có một vài con cá muống nó biết có đồ ăn là mấy con kia nó cũng xúm lại à. Anh em chuẩn bị thấy nó phóng như tên lửa nè. Đây, hiện tại nó đang nấp dưới cái lá lan nước á, đỡ bị chóa. Rồi quay anh em xem nó sẽ rõ, sẽ ok hơn. Này, nuôi cá muống thì anh em cũng không có thả tép chung được nha. Tụi cá muống này là nó sẽ ăn mấy con tép con á, chỉ có cá vảy mà thì được. Con muống này nó rất là nhanh nhẹn luôn, nó mà thấy có thức ăn là bơi tới nó ăn à, nó sẽ rượt cho bằng được luôn ấy. Đây, để mình cho tụi nó ăn thêm nha. Cá muống này thì nó cũng giống như cá bể màu vậy đó, mình cho ăn vừa đủ thôi nha anh em. Nếu cho nhiều thì nó vẫn bệnh, mặc dù nó khỏe hơn cá bể màu nhưng mà vẫn bệnh chứ không phải là không nha. Ở trong đây là những em cá muống mà nó lớn size rồi, nó cũng đẻ vài lứa rồi đấy. Nếu mà anh em lấy thì size nó sẽ tơ hơn nha. Mình lấy size tơ hơn thì về nhà mình bắt đầu nó đẻ lứa đầu, đẻ những lứa sau nữa, nó sẽ nhiều hơn và cá nó khỏe hơn nữa. Chứ mấy con cá này mà giờ mà cho vô bao thì nó cũng hơi khó chịu một tí. Rồi bên đây anh em thấy nè, bên đây là tép đỏ là bao la luôn, không làm gì cho hết tép đỏ luôn nha anh em. Đây, siêu nhiều, tụi này đang xúm lại đang lá dâu lục ấy. Vì mấy con tép này mà mình phải chạy đi mấy chục cây số mình bứng cây dâu về mình trồng hết anh em. Đây có mấy anh em nuôi tép á, lấy tép mà không biết cho tép ăn thức ăn gì thì cứ thử cho ăn lá dâu nha. Lá dâu lục này là cái thức ăn chính của tụi nó luôn ấy. Ngoài ra thì nó cũng ăn rong rêu nữa, trong đây quá nhiều luôn. Mình muốn tới gần chỗ kia để quay cho anh em xem quá à. Mà lội chân vô thì nó hơi dơ, chỉ vô lúc nào mà cần thiết thôi. Đây anh em thấy nó xúm lại cái lá dâu nè, và nó ăn là sạch hết những cái phần mềm của cái lá dâu đấy, chỉ còn lại những cái nhánh, những cái sợi cứng ở trên lá thì nó để lại thôi. Nuôi bọn tép này thì rất là khỏe, cũng khá là dễ dàng luôn anh em.
Rồi có tép xanh ấy, ở bên kia là có tép vàng, ở đây tép đỏ thì qua bên đây. Mình quay cho anh em xem tép xanh nha. Bên đây có hồ cá muống nữa nên sẵn mình sẽ... Ủa tép xanh đâu rồi? Ôi tép xanh mẹ mình thả chung với cá muống anh em ơi. Vậy thì chắc số lượng nó không có còn nhiều lắm ấy. Rồi cho tụi này ăn cái đã, rồi qua bên kia mình kiểm tra xem còn tép xanh không nha. Đây bơi lên đây ăn đi. Thấy thức ăn rồi mà ngại gì nữa trời. Ở bên cái mương này là mẹ mình chủ yếu trồng rong đuôi chó. Nó lại nó ăn rồi anh em. Đây dòng cá này bơi theo đài nhìn rất là đẹp nha. Và đây là cái nỗi sợ hãi nhất. Đây anh em nói trồng rong nó dễ hay chưa chắc dễ đâu anh em ơi. Mấy cái đây là mấy cái rêu tóc nè, nó mà bám vào cây rong thì cây rong của mình nó sẽ suy. Hồi trước mình trồng tiểu bảo tháp nè, trồng rong đuôi chó mà nhiều ra, chỗ nào có nắng nhiều thì nó sẽ lên rêu tóc. Rêu tóc này không có thuốc để mà trị nó, chỉ có cách là bắt ra mà mình gõ nó ra thủ công thôi, chứ mình gõ bằng tay thôi. Đây mấy cái rêu tóc này nếu mà nó nhiều quá thì nó giống như một cái lưới ở dưới nước vậy đó, cá bơi vô là nó dính trong cái rêu tóc này là nó chết luôn nha anh em ơi. Đây là những cái rêu tóc mà nó già nè, nó không có bám dưới cây nữa thì nó sẽ nổi lên trên, nó làm sờn hết cái mặt nước này luôn. Nó nắp hết rồi. Đây, nó nắp lại chỗ cái cây lan nước nè, chắc hơn 100 con nó trốn vào chỗ đó anh em. Rồi bây giờ mình sẽ đi để cho tụi nó tự nhiên nha. Đây sau khi mà mình lui ra là tụi cá muống này nó bơi tới nó ăn thức ăn nè anh em. Màu nó đỏ đẹp ghê không? Này nè, mình quay cái góc thấp hơn cho anh em nhìn nè. Đây đỏ đẹp quá anh em. Mình zoom hơi lớn rồi. Đây, ở ngoài đây mình thấy có mấy cái nấm nè anh em. Nấm gì nhìn lạ quá ha. Ơi, ở dưới này nó ra những cái nhìn giống như cái lọc gió của xe máy anh em à. Nấm này nó cứng ngắc luôn anh em. Nó đang ra mấy cái cây con nè. Nó đóng rêu màu xanh luôn. Nấm này chắc không ăn được anh em ha. Đây từ một cây gỗ mà chống cái mái nhà của mình hồi xưa. Lúc trước là ở chỗ cái mái kia kìa. Đấy, xong cái chống bằng mấy cây gỗ này nè. Cái vừa rồi mình làm lại, mình làm máy tô, máy sắt luôn nha. Còn ở trên cái đỉnh cao kia anh em thấy không? Đây chính là cái bồn để mà mình trữ nước cho cá bảy màu ấy. Mình để lên cao để cho nó chảy nước xuống cho mạnh. Và cái kia mình che bao là do có mấy bữa nắng nó chiếu xéo vào trong cái bồn nước của mình á. Nó không có làm nóng nhiều, nó cũng bị kiểu nên là nó khá là chênh nhiệt ấy, không nóng nhiều nhưng mà hơi chênh nhiệt thì mình che bao lại luôn cho nó không có lọt nắng vào. Wow, anh em nhớ bên đây không? Bên đây hồi trước mình hay đi vớt bo á. Nay nước nó cạn rồi, lâu nay mình cũng không vớt nữa. Tính ra năm nay chưa đi vớt bo ngoài tự nhiên luôn á anh em, mà hết năm rồi. Đây bên đây là mấy cây dâu tằm. Ui anh em thấy nó rộng trái dưới đây nè, không hái cái nó rộng trái luôn. Đây, mấy cây dâu này nó cao ghê nè. Cái lá dâu tằm thì nó sẽ như thế này. Đây, khi mà mình đi hái lá dâu cho tép ăn ấy, thì mình sẽ hái những lá như này rồi mình cho vô cái nồi mình luộc á, luộc nhiều luôn. Sau đó cái để vô ngăn đông ấy, rồi mỗi ngày mình lấy gỡ ra một ít mình cho tép nó ăn, chứ không cần phải đi luộc mỗi ngày, sẽ tốn ga tốn điện nha anh em. Đây, để qua bên này mình coi. Dâu chín nó rộng quá trời nè anh em. Coi có trái nào hái được không? À hôm bữa nó thò cái cành này qua bên đây nên là chưa thấy ai hái nè. Anh em thấy cái cành dâu nó đẹp không? Làm sao mình lấy được đây? Đây cành dâu đỏ rất đẹp, mà đỏ như này thì chưa ăn được đâu nha anh em, nó vẫn chua lè luôn ấy. Nhưng phải chuyển qua màu tím thì mình mới ăn được. Kia là gà. Đấy, lý do tại sao mà ở quê mình cứ mỗi lần mưa ngập nước không cần phải đợi tới mùa mưa mùa đông nhé,
chỉ cần mưa ngập nước thôi. Mùa hè tháng 3, tháng 4 mưa ngập nước mà tiếp xúc với mấy cái phân bò nè, tiếp xúc với mấy cây cỏ cây rồi những cái lá tre các thứ đồ thì nó hôi mọc ra là tự lên bo vi diệu lắm, không ai nói được cái điều đó luôn á nè. Chứ bình thường là anh em thấy á, nó khô rang đúng không, khô rang như thế này con bo nó sống đâu, mà mưa cái là có bo. Là cái bụi tre sau vườn của mình. Ồ, hôm nay anh em thấy á, đây là lý do mà mẹ mình bận. Bây giờ chị đang ra ngoài vườn chỉ làm gì, giăng lưới gì cho đó. Đây là những cái cây đậu tây hay gọi là đậu đũa anh em. Như đây là bí nè, quá trời cây luôn, rau, cải, xà lách, tầng ô các thứ. Anh em thấy cái vườn của mình đây đẹp không? Thì cũng nhờ anh em ủng hộ cá bên trại của mình đó, rồi mình mới có ngân lượng để mà mình đổ đất ngoài vườn của mình. Chứ không là cái vườn của mình nó sẽ sâu giống như bên kia hoặc là sâu như bên đây. Bây giờ đổ đất nó cao bằng cái nhà luôn. Rồi, và video đến đây nó cũng khá là dài. Video sau mình sẽ cập nhật lại những mương cá bảy màu thủy sinh của mình, cũng như là mương cá chép sư tử và cá mún của mình nha. Trời ơi, không thể tin được. Trời ơi, sao con này nó to dữ vậy anh em. Hồi đó mình đem về nó nhỏ xíu à, hồi đó đem về nhỏ hơn, cỡ bằng gần nửa cái con này thôi, hơn nửa con này thôi, mà giờ nó to cỡ này luôn á anh em. Này tụi này khôn lắm, thấy đi ngang cái là nó bơi tới làm quen à. Rồi, video dài quá rồi anh em ơi, nên là mình xin phép kết thúc video ở đây nha. Bye bye tất cả các anh em. Anh em thấy video hay thì nhớ đăng ký kênh hoặc là chia sẻ giúp mình. Bye bye.